Xin chào mọi người, mình là Ayana, Vtuber Magician đây. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cách tạo mô hình trường kho báu. Nào, hãy cùng nhau tìm hiểu nhé. Bắt đầu thôi.
Các bạn cảm thấy thế nào? Bạn đã nắm phần nào cách làm chưa? Nếu mọi người thấy video này thú vị hay có bất kỳ đánh giá nào, hãy comment cho mình biết nhé. Và đừng quên nhấn subscribe kênh của mình nha. Hãy comment cho mình biết nhé. Mình rất vui nếu như nhận được ý kiến phản hồi từ mọi người. Hẹn gặp lại mọi người trong bài hướng dẫn tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Bye bye.